Hello and welcome to another video. Và chào này, chào mừng các bạn video khác của chào này nha. In this video, I will correct the writing test for my students, and we are working on the test, writing test 1 of test 3 of the Cambridge 13 academic book. Ở video này mình và lớp của mình sẽ sửa bài học trò của mình, sửa bài writing học trò của mình, và chúng ta đang làm việc trên cái writing test 1 của bài test số 3 trong cuốn Cam 13 Academic nha các bạn. Okay, now let's look at this writing test 1 for a moment. You should spend about 20 minutes on this task. The bar chart below shows the top 10 countries for the production and consumption of electricity in 2014. Cái biểu đồ cột bên dưới nó show được top 10 countries là top 10 những đất nước cho cái sự sản xuất và sự tiêu thụ điện vào năm 2014. Okay. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Và lúc nào test 1 cũng đòi hỏi là tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính và phải so sánh những cái nơi nào có liên quan. So you can see here there are 10 countries here. Đó, cái video để hướng dẫn cách làm cái bài này nó nằm ở trong cái chuỗi video này luôn nha các bạn, nhưng mà nó nằm ở cái video khác, nằm ở một cái video khác trong cái chuỗi video này. Nên mấy bạn nào chưa coi cái video đó thì coi cái đó trước khi coi cái sửa bài này nha mấy bạn. So the video to explain how to do this particular test 1 can be found in the same video series here. So if you haven't checked that out, go and do it. Please do it before you come back to this video. Okay, now, so we have a few of them here, 3 essays to be precise, and I'm teaching online now, you can see here, through Zoom and Google Docs. Mình đang dạy online trên online qua Zoom và Google Docs, nên là các bạn học trò còn lại trong lớp của mình. Right, okay. Now, so let's start first with Miss New. With Miss New, okay, sorry. Okay. My line. So opening here. Until the end, you have 171 words, 171 chữ là ổn. But let's see now. The electricity manufacture and consumption. Manufacture nó có phải danh từ không? Is it a noun? Be careful. It is actually a verb. So how can you change that one to noun, Miss Như? Sự sản xuất điện. Just turn it to manufacturing. Okay. Be careful. The manufacturing and consumption of the top 10 nations. Em giữ lại mấy cái tên, em giữ lại mấy cái từ này là không nên nha. Mặc dù em dùng thể bị động rồi. Basically, what she did is that she used passive voice here, but she did not replace the nouns here. Did not replace the words here with something else. I just killed a bug. Mới giết một con bọ. Well, one bug was killed as a result of this video. Okay, now. Nhưng mà những danh từ này thực sự mà nói á, những cái từ này nó phải nên thay thế bằng cái gì đó. Electricity, so you can change with power. Đó, thay bằng chữ power, chữ điện á, you can change with that. Top 10 nations. Trên đề là top 10 countries không ta? Oh yeah, it's top 10 countries and she replaced with top 10 nations. Okay, good. Rất tốt. Và consumption thay bằng gì các bạn? Sự tiêu thụ mình thay bằng gì? You can change it with usage. Có thể thay thế bằng chữ sử dụng như thế này. Alright. Được miêu tả ở trong cái biểu đồ. Okay, very good. It's illustrated in the graph. Now, overall, there was a relatively slight discrepancy. Đã có một cái sự mà cách biệt tương đối là nhỏ nhoi
there was a relatively slight discrepancy, which means like very small difference between the production and usage of electricity in each country. Nhìn chung đã có một cái sự khác biệt rất tương đối là nhỏ giữa sự sản xuất và sử dụng điện ở từng đất nước. So here she used the word production. Good. Sự sản xuất nè. And usage. Okay, fine. Tại vì chỗ này em đã ghi một cái đoạn khác rồi, có thể dùng chữ usage lại. Nó vẫn coi như là chấp nhận được. So if you press enter, so if you come to another paragraph and you use the same words as the previous one, it's relatively okay. Still acceptable. But don't repeat too many words like that. Đừng có lặp đi lặp lại nhiều cái từ quá là được rồi. In each country. Thêm vào đó, Trung Quốc đã là cái nơi sản xuất lớn nhất, trong khi cái nhỏ nhất nó đã được dán nhãn dưới cái tên là Korea Republic. While the smallest one was labeled under Korea Republic. Okay. Is it Korea Republic or Korean Republic các bạn? Look at this one. There's a dot over here. Có một cái dấu chấm ở đây nè. So in the name. Okay, but I will accept Korea Republic here. Mình sẽ chấp nhận cái chữ Korea Republic ở đây. Okay, cho nên cái chỗ này overall bạn nói cái nơi cao nhất và nơi thấp nhất. So she said the biggest, highest and the lowest. Okay, good. Stop. Và có một cái sự khác biệt tương đối nhỏ giữa hai cái production và sử dụng này. So there are two things that she mentioned here. This difference between production and usage. And then the second one is who's the biggest and who's the lowest producer. I mean, smallest producer. Okay. Ấn tượng đầu tiên từ cái biểu đồ là rằng lượng sản xuất điện và tiêu thụ của Trung Quốc đã trên 5.300 tỷ kWh. Initial impression of charts that the consumption was over 5,300 billion kilowatt per hour. Mà nó là 10 lần hơn là cái con số cho Brazil, thì tất cả cái này. Which was tenfold more than the figure, so this one is comparison. Khúc này là khúc so sánh nè. Ủa nhưng mà ý em nói là nó hơn 10 lần con số của tất cả cái này cộng lại hay sao? Can you turn on your microphone turn on the volume, tăng âm lượng lên đây. Try to increase the volume. Okay, you can say something now, please. Có nghĩa là khi mình ghi cái chữ or ở phía sau cái chữ cuối thì người ta có hiểu là ở trước nó chữ or. Could be, yes. They can understand that here is also an or, not an and, you know. Không phải chữ or mà chữ and. Người ta có thể hiểu là trên này chữ or nè. Yeah, they can understand like this is or also. Okay. Yes. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là em không phải là 10 lần mà tổng cộng cái này cộng lại phải không? Hay là chỉ từng cái? Không, từng cái. For the figures for. Okay, good. Nó cho từng cái phải không? For each of these, right? Not like all combined. Okay, good. For each of those. Okay, good. Mệnh đề quan hệ không xác định là very good. Mình có thể ghi chữ each ở cuối cái câu đó này. For Korea Republic each. No, you don't have to. Không cần phải ghi chữ each ở đây. You don't need to put each here. You don't have to. Now, mệnh đề quan hệ không xác định nè. So, undefining relative clause here to give extra information. Mệnh đề quan hệ không xác định ở đây bạn dùng để mà cho thông tin phụ thêm, nhưng mà nó là một thông tin khá là tốt đấy. Okay, this is a comparison. Good. Moreover, the United States ranked at the second position on the list and in the list. I think it's on the list. Ở trên cái danh sách đó, chứ không phải trong danh sách đó như nào. On the list is actually on the list. With nhưng mà cái này là giống như là liệt kê số liệu nè. Em có thể nói là có một sự khác biệt là cỡ bao nhiêu cho cái sự tiêu thụ và sản xuất chẳng hạn.
You can say this one is like listing out numbers, but I think you can improve it by saying like, okay, there is a difference of 250, 250 không ta? If you take this number, you minus this number, is it 250? Am I right? About 250. Yes. Was approximately. Yeah, approximately. Approximately. Yes, okay, so I could say with an approximate difference of 250 kilowatt per hour for consumption and production, right? Yeah. For, okay. Với một cái sự khác biệt tương đối với một cái sự khác biệt xấp xỉ 250 kWh cho cái sản xuất và cái tiêu thụ. Okay, good. So this one now becomes a bit more like comparing, you know. Nếu mà mình ghi như thế này, cái sự khác biệt như thế này là nó cho ra một cái sự mà so sánh hai bên, chứ nó không chỉ liệt kê số liệu. So this one is like, you know, if you change it this way, it actually makes the text become more like you comparing rather than just listing out numbers, you know. Okay, this figure was 4 times. Nhưng mà nếu mà như vậy thì là cái đằng sau này, this figure là cái gì? So if that is the case, when I change this one, then what is this figure here? Chúng ta có thể ghi là những con số của Hợp chữ quốc Hoa Kỳ nó đã 4 lần. You can say the figures in both sectors. You can say like in other words, nói một cách khác, its figure, những con số của nó tức là làm sao, cái câu đằng trước nè, who's it here? It's the United States that you're talking about. Cái chữ it's này thay thế cho Hợp chữ quốc Hoa Kỳ nè, ở câu sau nè, những con số của nó, in other words, its figure were 4 times. Những con số của nó tức là những con số của nước Mỹ á. So its figure means the figure of United States. Were 4 times là gấp 4 lần. Were 4 times the amount of electricity produced in Russia, Japan or India. Tức là cái này là cho mỗi một cái chứ không phải là cộng lại, đúng không? Dạ đúng rồi. So this one is for each of them, right? Not them combined together, right? Yeah. Okay. All right. Okay. Good. Nói một cách khác nè, in other words, giải thích là cách khác nè. So it's like, if I use in other words, it's like I'm trying to explain it in another way. But I also can give a bit more information as well. Mình dùng cái chữ in other words này, mình cho thêm thông tin một chút xíu, mà mình cũng có thể là giải thích nó một cách khác, you know. Alright, and now, secondly, Germany was the only nation. Nước Đức đã là cái nước duy nhất mà sự sử dụng điện cao hơn là sự sản xuất, với cái sự khác biệt là 42 tỷ kWh. Cái câu này có thể làm ngắn hơn được. This sentence is not wrong, but it could be made shorter. Do you want me to do that? Would you like me to do that? Yes. Yeah. Okay, so Germany was the only nation with electricity usage higher than the production. Đức đã là cái đất nước duy nhất với sự sử dụng điện cao hơn là sự sản xuất. Germany was the only nation with electricity usage higher than the production. And then with the difference of something like that. Ok, đây là một cái sự so sánh. This is another comparison here.
And this one is also another comparison. Đây cũng là một cái sự so sánh thứ hai nè. Trong cái đoạn này có hai cái sự so sánh luôn. Very good. There are two comparisons here. Very good. Now, last but not least, cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. The amount of both categories, cái lượng của cả hai cái hạng mục ở cái Canada and France, in Canada and France, range between nó giống như nó trải dài giữa 620 tỷ kWh và 450 tỷ, right? Yes. You don't have to repeat the units like this. You can just say it like this. Okay, chỉ cần một cái đơn vị cuối cùng thôi. You only need the units to be at the end, okay? Không cần lặp lại cái units. Okay, now let's see now. 166, 166 là ổn luôn á. It's actually good enough. Now, so let me check it once again. Did you actually talk about most of the things here? So, okay, so you talk about most of the things here, including like China, United States, biggest. Of course, you have to talk about it. Mấy cái bự nhất là phải nói về nó rồi, đương nhiên rồi. And also the odd one out. Cái Germany nó là cái ngộ nghĩnh, cái mà nó hơi lạ lùng so với cái khác á. Tại vì cái sử dụng nó nhiều hơn cái sản xuất. So this one is the odd one out when the consumption is a bit more than the production. So you have to mention that. Những cái còn lại, cái xu hướng nó rất giống nhau. The other ones, the trend for the other countries are very similar. I mean, there's not much to say about them. Chúng chả có nhiều thứ để nói về những cái giống nhau quá, you know. Anyway, I think your essay is good enough. Right. Okay, mình nghĩ là cái phần trình bày của bạn Như là khá ổn. Okay, let's go to the task 1 of Mr. Đức. Right. The chart illustrates the 10th countries. Lỗi đầu tiên nè. Cái biểu đồ nó miêu tả những đất nước thứ 10 là sao? Những đất nước thứ 10. Nó khác với lại những đất nước top 10 nha. Những đất nước thứ 10. 10 đất nước như vậy luôn. The 10 countries. You can say the 10 countries, nhưng mà the 10 countries là không có ý nghĩa là top 10 countries, you know. The 10 country doesn't mean top 10. Top 10 là cái những 10 cái cao nhất á. Còn the 10 chỉ là số 10 thôi. The 10 is only like 10, yeah. Right. Just keep it if you don't know. Illustrate the top 10. Let's just say regions, những vùng miền. You can use regions. Sorry? Country đâu phải region. Okay, it's nearly the same. Nó gần như nhau. It's nearly the same. It's not the same thing. I'll use nations, okay? Okay, but then the word top 10, you have to keep it. Tại vì sao? Nó không dễ dàng để mà mình paraphrase cái chữ top 10 đâu. It's not easy to paraphrase the word top 10 here, you know? Or there is also another way to do this one. Có một cách khác để viết cái top 10 nations này. You can say, instead you can say the 10 highest producers and consumers countries. Chúng ta có thể nói là 10 đất nước tiêu thụ và sản xuất lớn nhất. The 10 highest producers and consumers countries. You can use that instead of like a top 10, you know, nations. Thì em ghi là 10 nation với cái về sau mà. Nhưng mà cái chữ the 10th là cái số thứ tự, nó. The 10th là cái số 10 thôi. Nhưng mà nó không có bao hàm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 như đâu.
The 10th mean it's like just number 10, but it doesn't include like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 position, you know. Nó không bao gồm những 19 cái nước còn lại. Nó chỉ là cái thứ tự số 10 thôi. You understand? Yes. Alright. Alright, so that's why I think which consumer produces the most electricity energy. Electricity and energy is nearly the same in this case. Cho nên nó hơi bị dư thừa. You can say, các bạn hay sử dụng cái dạng tính từ của nó, electric, and then energy is like a noun. Tính từ bộ nghĩa danh từ nè, the most electric energy. Hoặc là electricity energy cũng được, nó dư thừa you know. Tại vì electricity là một dạng energy rồi. Because electricity is a type of energy already. So if you use electricity energy, it's redundant. Too many words, quá nhiều chữ đúng không các bạn? Cho nên chỗ này mình chỉnh là the most electric energy, I think it's fine. Or I can just use like electricity. Enough. Okay. In the world, trên này chưa kết thúc hả? It doesn't end there. In the world in, okay, 2000. Nếu mà nó có một cái mốc thời gian như thế này quá khứ thì em sẽ dùng từ gì Đức? So if you are provided with a number, with a year like this, what should you do? Viết ở cái thời, viết ở thì là thì quá khứ hết. Okay, good. Now let's see now. Overall, the data is arranged in descending order from the top to the bottom. Nhìn chung cái thông số nó được sắp xếp ở cái trật tự mà giảm dần, descending order. Okay, descending order, good. Từ cái phía bên trên đến phía bên dưới. From the top to the bottom, okay? Moreover, except Germany, ngoại trừ Đức thì sao? Every other country manufacture, mỗi một cái đất nước khác là sao? Okay, understand now. So except Germany, every other country. So the 9 other countries, 9 cái nước còn lại. Okay. Manufacture adequately. Mỗi một đất nước khác sản sinh ra cái vừa đủ cái lượng điện. Is it that's what you meant? Manufacture adequately. Adequately power that meets needs. Manufacture đúng rồi, yes, it's true. Manufacture. I think adverb should be before the verb, yeah. Every other country adequately manufacture power. Yep. That meets the need, mà nó đạt được cái nhu cầu của tiêu dùng trong nước hay sao? That meets the need, so the need of whom? Of domestic use. You can say domestic use, sự sử dụng trong đất nước đó. You can say domestic use. Domestic trong nội địa hoặc là trong nhà. Cái chữ domestic là trong nhà hoặc là nội địa. Domestic means like it's inside that nation, not outside. Inside that nation or inside the house. So domestic use là sự sử dụng trong nội địa, trong nhà. Right. Nhưng mà thực sự cái thông tin này nó không có được cho ở trong đây, cho nên nếu có thì cũng well, it's not necessary to have like the need for domestic use, I think. But I would put it here. Thêm chút xíu chữ, 3 chữ. I'll put it here for 3 more words, you know. Furthermore, there was an immense difference. Đã có một cái sự khác biệt mạnh mẽ giữa hai cái đất nước top đầu, between the top two countries. Điển hình là the United States and China and the rest. Điển hình là nước Mỹ và nước Trung Quốc và những cái còn lại. Nhưng mà sự khác biệt đó là gì? What is that immense difference?
in particular, like exactly what you mean by the immense difference. Nó khác nhau bao nhiêu nè, em coi đi. Có phải là cái Trung Quốc nó United States nó gấp 4 lần, ít nhất 4 lần mấy nước khác không? 4 cho đến 10 lần nè. Và trong đó China nó gấp 5 cho đến 12 lần. So it's like China is like 5 to 12 times more than the others, while United States like 4 to 10 times. 4 to 10, no, 4 to 10 times. Cái 4 và TH này là D là thứ tự, số thứ tự khác nha. 4 to 10 times. Nó như vậy, nó nhiều dấu phẩy quá. There's too many commas here. Let's try to make less commas, you know. Let's try to eliminate some commas. Thử tách rời một số cái dấu phẩy đi. 4 to 10 times. Now, you can just do it like this. There was an immense difference of 4 to 10 times. Đã có một cái sự khác biệt lớn 4 đến 10 lần giữa hai cái đất nước top đầu và những cái còn lại. Nghe ổn hơn không? Yeah. It sounds much better this way. An immense difference of 4 to 10 times. Okay. Thực sự là 12 lần lận á. Actually, it's like China is about 12 times more than Korea Republic, you know. So I would say 12 times here. Nhiều khi 4 đến 12 lần luôn á. Giữa hai cái đất nước top đầu và những cái còn lại. Okay. Đó, cái khúc này là em nêu rõ hơn hẳn luôn là nó different như thế nào. So here you actually go into particular details like, okay, there's a big difference, but then how big? 4 to 10 times or 12 times. Đó, em đi sâu vào cái sự so sánh hơn. You are going deeper into the comparison, right? Yes. Chứ lúc đầu em chỉ nói là tôi có sự khác biệt lớn, nhưng mà nó nông trên bề mặt á, nó chưa có đi sâu vào. Nó phải là different bao nhiêu? 4 đến 12 lần. Right? Right. Okay, now okay, now you go into details. First, China had the most remarkable statistics. Đầu tiên, Trung Quốc đã có cái thống kê mà đáng chú ý nhất. Leading both generation and nó dẫn đầu cả cái chuyện mà sản sinh ra và tiêu thụ năng lượng ở trong cái rank là cái hàng ngũ thôi, trong cái hàng này thôi. Ý em nói là trong cái mục này, in this category, right? Yeah. That's fine. Có cần phải vậy không? You need like in this rank, you need it. Nhưng mà em sợ đau kiểu này làm rõ. Yeah, okay, you want to make it clear, right? Yeah. Trung Quốc đã có những cái thống kê mà đáng kể nhất, dẫn đầu cả cái sự sản sinh và tiêu thụ điện là được rồi. I mean, the meaning is clear enough. Over here it's clear enough. Và sau đây là em liệt kê số liệu nè. You don't need to mention this thing actually. Cái thông tin này không quá cần thiết nha. And it's also you're listing out numbers instead of comparing them, okay? You can say, okay, this number is có thể em nói là cái khúc này nó gấp 5 lần Russia chẳng hạn. You can say this number is like 5 times more than Russia. Or you can say it's 7 times more than India. Có thể so sánh giữa nước nào cũng được, Japan hoặc là India cũng được. So up to
up to 5 times more than Russia. Up to 5 times more than Russia. Thì cái khúc này là nó nêu bật cái sự so sánh. So this part, if you say 5 times more than Russia, then you're basically comparing more, okay? Then, the nearest country was the US. Gần là sao? Gần về mặt địa lý hay là gần về cái gì? What do you mean nearest? Is it like physically near or what? Đi sau là China là nhất là US là 2. Right. The second country. Or you can say the country at the second position. The country at the second position, cái đất nước ở vị trí thứ hai đã là US. The United States, viết thẳng luôn nha. You just have to write it like this. Don't write abbreviation, okay? Đừng có viết tắt nha. Was the United States. It slightly reached China's yield. Nó gần như là nó đạt được đến cái sản lượng của Trung Quốc từ khi nó sử dụng khoản này nè và sản sinh chừng này. Nhưng mà cái này là một lần nữa một sự liệt kê số liệu. Oops. Once again, this one is like you're listing out numbers again, but it does not really say anything. I mean, nhưng mà cái khúc này em thấy là cái United States á, có phải là con số này nó gần 80% so với China không? Is this number like about 80% compared to China? Yes. Right. Hoặc là 3/4. It's about 3/4 or about 80% if you ask me. Since it's used and generated roughly 3/4 of the previous. Tại vì cái fourth, like fourth, yeah, this fourth, sorry. 3/4 nè. Nó gần đạt được đến cái sản lượng của Trung Quốc từ khi nó sử dụng và nó sản sinh ra tương đối xấp xỉ là khoảng 3/4 của cái trước đó. The previous here means China, exactly. Okay, so the previous here means China because you're talking about United States now and you're comparing United States to China. Okay. Right, okay. Đó, em thấy ông thầy đang tìm cách mà làm cho nó trở nên so sánh nhiều hơn không? See, I'm trying to make it sounds much more like you're comparing instead of like listing out numbers. Thay vì là liệt kê số liệu, thầy đang tìm cách cho nó trở nên là so sánh nhiều hơn này. Em coi, đề bài yêu cầu là so sánh những cái nơi nào mà liên quan, tường thuật những ý chính, tóm gọn là thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính thôi, và phải so sánh là có S là số nhiều nè, so sánh những nơi nào có liên quan, chứ nó không có yêu cầu liệt kê số liệu nha. The question doesn't ask you to list out numbers. Remember, đừng có rơi vào cái bẫy đó nha. Don't go into that trap. You just have to compare a lot. Right. Now, secondly, there are subtle differences in the remaining country. Đã có những cái sự khác. There were chứ. Yeah. There were subtle differences. Đã có những sự khác biệt, gọi là subtle là không dễ nhận thấy, hay là
nó không có rõ ràng lắm, right? Yeah. So subtle mean it's not too obvious. It's not really noticeable. Not really noticeable. In the remaining country, ở những đất nước còn lại, right? Yes. Countries with plural, remember. Since the data were almost identical. Từ khi cái thông số nó gần như là nó giống nhau rồi. Thực sự không phải là thông số giống nhau, nó có sự khác nhau đấy, nhưng mà là cái xu hướng, cái trend của nó quá là giống nhau thì đúng hơn. Well, okay, but I will accept this one. Nhưng mà mình cũng sẽ chấp nhận cái điều này. Since the data were almost identical, okay. The order of the rank, cái trật tự của cái xếp hạng ha. The order of the rank after America was Russia, blah, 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 blah. Cái này là em liệt kê đất nước nè. This one is like you are listing out the names only, right? Và cái khúc này là rất nặng về chuyện mà liệt kê số liệu. This part is extremely heavy in the how can I say, heavily listing out numbers only. You don't compare. Cho nên thật sự là cái này thì không chấp nhận được nha. Với lại listing out như thế này không phải là cái cách để mà người ta viết luận nha. This is not the right way. It's not the way you should write your essay. Be careful. Now, đến cái chỗ này thì có thể chấp nhận được nè. Over here, I think I can accept it, but how can I say? You're listing out the names of them according to their order, right? But this information isn't necessary. Nhưng cái thông tin về cái trật tự của chúng nó có thật sự quá quan trọng không? Is it necessary? Và mấy cái con số này thực sự đâu ai care mấy đâu. These numbers actually doesn't really. You should not mention it actually. Nếu đúng ra là em nên so sánh những cái này, ví dụ như là like you should compare more. Like for example, you can compare like India and Korea Republic. It's like India like gần như gấp rưỡi, một rưỡi nè, này gấp đôi nè. Or you can compare Japan and Brazil, something like that. Nhưng mà em thay vào đó là mình nêu một đống cái số liệu như vậy. Instead of comparing like that, you just listing out a lot of numbers, which is not healthy for your grades. Em cứ nêu một đống cái con số như vậy, nó không có tốt cho cái điểm của em đâu thiệt luôn á. It's not healthy for your grades, you know. Cho nên viết lại phút này đi, please. Try to rewrite this part. Okay, now I should go to the essay of Mr. Han. Right, unfortunately, I think Miss Thảo Nguyên has already left. So 180, 180 nè. So we have only 3 person left in the class. Okay, now the electricity productivity and consumption, sức sản xuất điện và tiêu thụ của 10 đất nước này. You need to change these words, okay? Let's just use nations here. Ủa tại sao em lại sử dụng y chang vậy? Let's just use the word demonstrated, okay? Nó không sai mà nên có cái từ khác. It's not wrong, but I like to use different words, you know. It's demonstrated in the bar chart. In the bar chart hay là on the bar chart vậy không? Mr. Han, please turn on your microphone. I can't hear you. Hello? Okay, fine. He may be busy, but he will watch this video later. Lát mà bạn hết bận thì bạn coi lại video này. Nhưng mà mấy bạn thấy là in the bar chart hay là on the bar chart nè. Đức với pha rất nhiều nè.
It's on the bar chart. It's demonstrated on the bar chart. Be careful. Now, overall China is leading country. Ủa sao nó nghe y chang như bài của Đức vậy? Why this part sounds very similar to someone? China is a leading country in making and using electricity on the chart. Okay. Nó hơi cái chỗ này y chang như khúc vào first của em này. Alright, it looks similar to yours, but no, maybe it's different. It's the leading country. Trung Quốc là đất nước dẫn đầu ở cái chuyện mà tạo và sử dụng in making and using. On the chart, ở trên biểu đồ. Cái khúc mà ở trên biểu đồ này không cần thiết. Không cần phải ghi là on the chart. You don't need to say again like on the chart, you know. This consumption is far when compared. Cái sự tiêu thụ này là nó xa khi mà được so sánh với cái vị trí thứ hai là của nước Mỹ. On the second position of khi được so sánh với vị trí thứ hai của nước Mỹ. When compared with the second position of the USA. Okay, I can accept the USA. Okay, nhưng mà phải có đờ nha mấy bạn, nhớ nha. Những cái nào mà đất nước này được tạo thành từ nhiều cái thành phần nhỏ gộp lại thì bắt buộc phải có đờ. Remember, the countries that were made from several small different regions combined together. You have to have the before that. For example, the United States of America, the Philippines, the European Union, the UK, the United Kingdom. Remember, phải có đờ nha. Cái sự tiêu thụ này là xa là sao? Xa là một cái từ nó không chính xác lắm. It's far. What does it mean far? It's not a very precise word when you compare. Nó không phải một cái từ chính xác lắm khi mà các bạn so sánh. You can say far higher. Các bạn hãy nói là nó cao hơn nhiều. You can say far higher, then it's okay. Nhưng mà nó chỉ dùng chữ far một mình á, thì nó cái sự tiêu thụ này là xa khi được so sánh với lại cái vị trí thứ hai. Thì là xa là sao? The word far, when you put it alone, it doesn't make much sense. But when you say far higher, then it means much higher. Khi dùng chữ far higher tức là nó nghĩa là much higher, cao nhiều. Okay. While the rest of the country in the chart, không cần phải lặp lại trong cái biểu đồ nữa. You don't need in the chart again. While the rest of the countries have a huge gap in the productivity. Trong khi những đất nước còn lại, the rest of the countries, có một cái khoảng trống rất là to lớn về sản xuất và tiêu thụ. Có cần phải thay so với họ không? No, you don't have to have than them here. Wait, this information is not correct. Cái thông tin này không chính xác nè. Trong khi những đất nước còn lại có một cái khoảng trống lớn về sức sản xuất và tiêu thụ. Is that true? No, it's not. Cái sự khoảng cách này đâu phải khoảng cách lớn đâu. Thực sự là khoảng cách không lớn hay đúng. Chẳng có nào khoảng cách lớn cả. Nothing, actually no country has a big gap in productivity and consumption. Chẳng có đất nước nào có khoảng cách lớn như hai cột này cả. Cho nên thông tin này không chính xác nha. So this information is not correct.
Không thì ý của anh này đi là kiểu như là sẽ khép lớn lớn với United States và những còn lại chứ không phải là bằng chống của hai. Alright. Is that what you meant? Okay, so the big difference between the countries, that's what you meant. I see. Cái gì dễ làm Dễ hiểu lầm. Nếu mà mình ghi thế này dễ hiểu lầm. So if you write like this, confusion can happen. The rest of the countries differ. Động từ to differ này, của difference á. The rest of the country differ with a huge gap. Nó khác biệt với một nó khác biệt với một cái khoảng trống lớn luôn á. Trong khi phần còn lại, những đất nước còn lại nó khác biệt với một cái khoảng trống lớn luôn. Differ by a huge gap. Tại vì sao? Nếu mà em ghi cái chữ production và consumption nữa thì người ta lại hiểu lầm là nó đang so sánh giữa hai cái cột này, chứ không phải là so sánh giữa những đất nước với nhau nhé. So if you say like, okay, it differ in production consumption, then people can misunderstand that you are trying to explain that, okay, there's a big difference in consumption and production. But what you meant is that, okay, there's a big difference between the countries. Đó, mấy bạn hiểu không? Cho nên cái khúc này á, chỉ cần ghi là khác biệt một cái khoảng cách lớn là được thôi. Đừng có đi thêm nhiều nha, ghi nhiều từ nhiều khi có thể hiểu lầm á. Phải ghi đúng và logic. Don't write too much. You just have to write enough. But it has to be precise, okay? Differ by a huge gap. An interesting point is that một cái điểm thú vị là rằng đã có một cái sự cân bằng giữa cả hai hạng mục ở nhiều đất nước. Interesting. Đã có một cái sự cân bằng giữa. Okay, so this one is actually another overall. Good. Khúc này là bạn nói đúng á. Tại vì cái sự khác biệt giữa hai cái hạng mục này cho từng cái đất nước nó đâu có bao nhiêu đâu. So he was right. The production and consumption difference between the countries are not that much. Good. Nó giống một cái sự cân bằng á. It's like an equilibrium, you know, cân bằng động. Looking at the chart in more details, nhìn vào biểu đồ chi tiết hơn. Đầu tiên là China has the foremost amount. Foremost amount là sao không hiểu. I don't understand what you meant by foremost. So if I check foremost is an adjective. Most prominent in rank. Cái mà nó dễ nhìn thấy nhất, trội nhất. It can also be an adverb as well. Okay, có thể vừa là adjective vừa là adverb. What's the foremost? Trung Quốc có cái lượng mà nổi trội nhất. Foremost here is like prominent, right? Lượng nổi trội. The foremost amount of electricity produced and used. Lượng điện được sản xuất và được sử dụng mà nó exceed. Wait, let me check this word exceed. Exceeded, okay, good. Which exceeded 5,000 billion kilowatt per hour. Mà nó gọi là nó vượt qua là 5.000 tỷ kWh. Rồi cái này là sau đó là gần 10 lần nè. This is nearly tenfold that of. Cái này là gần 10 lần cái đó của Brazil.
This is nearly tenfold that of Brazil. Cái chữ that này thay thế cho cái gì các bạn? Nó thay thế cho cái produce and use. That here replace produce and use, you know. Cho nên nó phải có đây nha. This is nearly tenfold that of Brazil. Nó là gần như gấp 10 lần cái đó, tức là cái sản xuất và sử dụng của Brazil. Tenfold that of Brazil, Germany and North Korea. Cái khúc này là em muốn nói là ba cái đất nước này là ở cái đáy của cái biểu đồ này. Like these three countries, what he meant is that these three countries are at the bottom of the chart. Cho nên cái chút này là để giải thích nè. So this part is just to explain. So it has to be a sandwich between the two comma. Khúc này là để giải thích cho ba đất nước này. Cho nên là nó phải được kẹp giữa bởi hai dấu phẩy nha. You have to sandwich it between the two comma. Các bạn biết động từ to sandwich không? Bánh sandwich á, nha. Thì động từ to sandwich là kẹp giữa. To sandwich means like it's put in the middle of something, you know. Three at the bottom of the chart, and this this was mới đúng. Past tense, be careful. Past tense, be careful. Tại vì cái này nó cho cái năm quá khứ mà. So if you have like a timeline in the past, you have to use past tense, be careful. Phải dùng quá khứ là cho thời gian quá khứ mà. And this was also... Cái this này là cái lượng sản xuất và sử dụng của China, right? So this is the production and usage of China. Okay. And this is also like production and usage of China. Cái chữ this này cũng lại một lần nữa. Điều này tức là sản xuất và sử dụng của Trung Quốc. Okay. Gấp 5 lần Russia. The top three of all listed countries. Cái top thứ 3. Nếu mà mình nói top 3 tức là nó bao gồm 3 đất nước lận chứ không phải một cái nha. So if you say top 3, it means 3 nations. Russia, United States and China. Nhưng mà mình có thể nói là ở vị trí số 3, we can say like at the third position. The third position. Hạng 3, you can say the third rank. The third rank of all listed countries. Cái hạng 3 của tất cả những đất nước được liệt kê. I talk too much. This was quite okay. Secondly, upon observation. Thứ hai là thông qua cái sự quan sát. Trung Quốc và nước Nga đã có được had the same quality between production. Oh, what do you mean quality? Có cùng một cái tính chất giữa cái sản xuất và tiêu thụ mà nó không có bất kỳ cái lượng dư thừa nào. Oh, is it? Tức là ý bạn là có thể là cái khoảng cách giữa hai cái này nó quá là nhỏ bé, nó nhỏ kinh khủng luôn á. So what he meant is that the difference in these numbers are very minimal. I see, compared to the others. Mấy cái còn lại nó còn cái khúc mà dư ra mình thấy rõ ràng hơn nè. Nhưng mà cái khúc của Russia và cái này nó lại dường như là không đáng kể luôn. So the same quality, phẩm chất y chang mà không nên nha. Nên ghi là had a minuscule difference. Có một cái sự khác biệt mà giống như là hiển vi nhỏ bé đó. It's like extremely small difference.
between producing and consuming. Tại sao là thành production và consumption các bạn? Đoán xem. Why I change it to production and consumption? Why? Tại vì nếu không để vậy người ta sẽ nghĩ là Trung Quốc với nước nghèo nó có cách đặt nhỏ. Không phải. Không phải. Không phải. Tại sao không phải là production mà phải là không phải là producing mà phải là production? Tại sao không phải là consuming mà là phải consumption? Động từ bị động hay động từ chủ động? Động từ chủ động producing, mình dùng cái từ đó khi mà mình là cái người viết và mình chủ động mình làm cái hành động là producing, thì mình mới ghi là producing, you know. It's like when you use producing when you as the writer is actively doing that act, but here it's China and Russia who do that act, so you cannot use producing and consuming in here. Cho nên ở đây các bạn không dùng producing hoặc là consuming ở đây được. Because you are not the one actively doing the act of producing and consuming, right? Tại vì các bạn đâu có phải là cái người trực tiếp làm cái hành động là producing với lại consuming đâu. Tất cả đều là noun nhưng mà nó khác nhau về cái gọi là cái ai thực hiện hành động. Like who did the action, yeah. Có sự khác nhau nha. Mấy cái là cái mà chủ động. Giống như là cái người viết cái bài đó làm cái hành động đó. It's like for example, I can say like, okay, reading through the lines. Phải. Secondly, I can say observing the difference. Thì tôi sẽ là cái người trực tiếp làm cái nhiệm vụ observe, right? Cái người viết bài. You understand what I meant, right? If I say observing the difference, it means I am the one who will do that action, not China and Russia. So here you should use a noun form, production and consumption, okay? Okay, cẩn thận nha. Which did not have any extra electricity. Mà nó dường như là nó không có thêm cái lượng điện nào cả. Thì cái khúc này không có quá cần thiết tại vì nó không thêm một cái thông tin nào cả so với bên trên này. This part does not provide any useful information because here I already had it. So I delete it. Okay, and check that out. 167 vẫn tương đối là được. Still relatively fine. In the contrary, hay là on the contrary? On the contrary, sorry. In the contrast. Hoặc là in contrast hay là on the contrary, yeah. You can say on the contrary or in contrast. Một lần nữa, the USA nha. India and Japan. Nè, cái vấn đề using với usage nè đó. Một lần nữa. Hy vọng các bạn sẽ không mắc phải cái sai lầm này nữa. Hopefully you're not gonna make this mistake again. Have the power usage. Cái sự sử dụng điện. Hơi ít hơn là cái lượng điện họ sản xuất ra. Okay. Nhưng mà đúng ra phải là have a slightly lower power usage mới đúng. Have a slightly lower power usage.
Have a slightly lower power usage. Có được có cái sự sử dụng điện tương đối là thấp hơn là cái lượng điện họ sản xuất ra. Không cần phải họ sản xuất nữa, chỉ cần là lượng điện được sản xuất. You just need to have the amount of electricity manufactured. You don't have to have day in there. Hoa Kỳ, Ấn Độ và Nhật Bản có cái sự sử dụng điện tương đối thấp hơn là lượng điện được sản xuất ra. Nó không có lặp lại chữ electricity là dùng chữ power nữa. I can use the word power here. Furthermore, thêm vào đó, Germany has its own need for electricity over what? Thêm vào đó, nước Đức đã có cái nhu cầu của riêng nó về điện so với lại sức sản xuất là sao không hiểu. I don't understand this one at all. Mr. Hunt, if you dare, please explain this one. Hello, Hân ơi, bật mic nha, được chưa? Can you turn on your microphone now? No, he's not there, I think. Maybe he's busy with his work. Okay. Nhưng mà I don't understand this last line. Không hiểu câu này. Okay, but anyway, I think generally speaking, it's good enough. Có vẻ như là các bạn struggle chút xíu. Hình như mấy bạn chưa có coi cái video của thầy trước khi mà làm bài này đúng không? You haven't actually watched my video on test 3, right? Xin rồi. Oh, you did. That's why. How about you, Đức? You didn't. That's why you see you make mistake of listing out numbers. Đó, em chưa coi nên em phạm cái lỗi mà này nè. Đó. Anyway, it's good to know that, you know, it's good to observe like what you can do with or without my video. Như vậy thì thấy được sự khác nhau giữa có coi và không coi. It's good for me because I know that now. Right, okay, các bạn có hỏi gì nữa không? Any more questions? Hello? Okay, if there's no more question, then I can end the video here. Mình sẽ dừng video đây. Cảm ơn các bạn theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này, nhấn vào nút đăng ký kênh trên YouTube của mình và nhấn vào nút cái chuông bên cạnh đăng ký kênh đó để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể follow theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có add friend, đừng kết bạn Facebook mình nha. Okay, thank you so much for watching. Please like, share this video, subscribe to my YouTube channel. You can also press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. Finally, you can follow my Facebook, but don't add me as friend on Facebook, okay? Thank you and see you in my next video. Bye-bye.